Chào mừng các bạn đến với kênh Đắp Bull Trade. Có bao giờ bạn nhìn vào một biểu đồ giá và cảm thấy nó giống như một mê cung của những ô màu xanh, màu đỏ chưa? Rất nhiều người mới bắt đầu trading thường mắc một sai lầm chết người. Đó là cố gắng học thuộc lòng hàng chục mẫu hình nến giống như học vẹt bảng cửu chương. Họ thấy nến xanh thì mua, thấy nến đỏ thì bán, và rồi tài khoản cứ thế vơi dần. Sự thật, nến Nhật không phải là những hình vẽ vô tri. Mỗi cây nến là một cuộc chiến sinh tử giữa phe mua và phe bán. Nó ghi lại toàn bộ dấu vết của sự sợ hãi, lòng tham và cả những cú lừa của những ông lớn trên thị trường. Lịch sử của nến Nhật. Từ những năm 1700, một thương nhân gạo người Nhật tên là Munehisa Homa đã nhận ra điều này. Ông không chỉ nhìn vào giá gạo, ông nhìn vào tâm lý của những người mua, bán gạo. Nhờ đó, ông đã tạo ra được một đế chế tài chính khổng lồ chỉ bằng cách đọc vị những cây nến này. Trong video này, chúng ta sẽ không học vẹt. Tôi sẽ dạy bạn cách nghe nến Nhật nói gì. Bạn sẽ hiểu tại sao một cây nến xanh đôi khi lại là tín hiệu nên bán, và tại sao một cây nến đỏ dài chưa chắc đã là lúc thị trường sụp đổ. Chúng ta hãy cùng bắt đầu nhé. Đầu tiên, chúng ta sẽ đến cách đọc nến Nhật. Để đọc được nến Nhật, trước hết bạn phải hiểu rõ cơ thể của nó. Một cây nến Nhật tiêu chuẩn được cấu tạo từ hai phần, thân nến và râu nến. Nhưng đừng chỉ nhìn vào con số, hãy nhìn vào ý nghĩa của chúng. Chúng ta có 4 mức giá quan trọng: giá mở cửa và đóng cửa, tạo nên thân nến, nó cho thấy kết quả cuối cùng của một hiệp đấu. Giá cao nhất và thấp nhất tạo nên râu nến, nó cho thấy những vùng chiến sự mà giá đã từng đi qua nhưng không giữ được. Hãy nhớ quy tắc này, thân nến càng dài, sự quyết tâm càng lớn. Một cây nến xanh, thân dài, phe mua đang áp đảo hoàn toàn. Họ đẩy giá lên mà không gặp bất kỳ sự kháng cự đáng kể nào. Ngược lại, nếu thân nến nhỏ xíu như hạt đỗ, đó là lúc thị trường đang nghỉ mệt, hoặc hai bên đang thăm dò nhau, không ai dám mạnh tay xuống tiền. Ok, tiếp theo mới là phần thú vị này. Râu nến, dấu vết của sự từ chối. Nếu bạn thấy một cái râu nến trên thật dài, nó đang nói với bạn rằng phe mua đang cố gắng đẩy giá lên cao nhưng đã bị phe bán vào một cú cực mạnh, khiến cho giá phải quay đầu. Râu nến càng dài, áp lực đảo chiều tại đó càng cao, càng khủng khiếp. Trong trading, chúng ta gọi đây là sự từ chối giá. Hãy nhìn vào ví dụ này trên biểu đồ của Bitcoin. Bạn thấy cây nến này không? Thân rất nhỏ, nhưng râu dưới lại rất dài. Điều đó có nghĩa là gì? Đó là phe bán đã thất bại thảm hại khi cố gắng dìm giá xuống. Đây chính là lúc phe mua đang âm thầm gom hàng. Đó là cách đọc hơi thở của từng cây nến đơn lẻ thông qua thân và sâu nến. Nhưng một cây nến đơn lẻ chưa thể tạo nên sự biến động phức tạp của thị trường, giống như một cánh én không làm nên mùa xuân. Để thực sự vào lệnh thành công, chúng ta cần sự kết hợp của nhiều cây nến tạo thành các mẫu hình và các nhóm nến quyền lực. Ok, sau khi đã hiểu cấu tạo, bây giờ tôi sẽ chỉ cho bạn cách phân loại mọi cây nến trên thế giới này vào đúng 3 nhóm trạng thái. Chỉ cần nhìn vào nến, bạn sẽ biết thị trường đang tiếp diễn do dự hay là đảo chiều. Nhóm đầu tiên là nến đẩy. Đặc điểm là thân rất dài, râu cực ngắn. Nó giống như một chiếc xe đang lao đi với tốc độ cao mà không hề phanh lại. Khi thấy nến này, hãy nhớ, phe thắng thế đang cực kỳ hung hãn. Đừng chạy dột mà nhảy vào chặn đầu khi xe đang phi nhanh nhé. Nhóm thứ hai là nến do dự. Thân nến lúc này rất nhỏ, nhưng râu hai đầu lại dài ra. Nó cho thấy phe mua và phe bán đang giằng co quyết liệt, nhưng không bên nào thắng thế. Đây là lúc bạn nên đứng ngoài quan sát. Đừng cố gắng đặt cược tiền của mình khi chính thị trường còn chưa biết bản thân mình muốn đi đâu. Nhóm cuối cùng cũng là nhóm quan trọng nhất cho các trader hay giao dịch theo chiến thuật đảo chiều, đó là nến rút chân. Một cái râu dài xuất hiện đột ngột như một cái lò xo bị nén lại và bật ngược ra. Nó báo hiệu rằng một phe đã kiệt sức và một cuộc lật đổ sắp diễn ra. Đây chính là những dấu hiệu sớm nhất của một đợt đảo chiều xu hướng. Bạn hãy tập thói quen này, mỗi khi nhìn vào một cây nến, hãy tự hỏi nó thuộc nhóm nào trong 3 nhóm trên. Chỉ cần làm tốt bước này, bạn đã đứng trên 50% những người chơi còn lại rồi. Đến đây, có thể bạn sẽ tự hỏi, ồ, vậy cứ thấy nến rút chân là tôi mua, thấy nến đẩy mạnh là tôi theo đúng không? Câu trả lời là không. Nếu trading dễ như vậy thì ai cũng giàu rồi. Sai lầm lớn nhất của những người mới là nhìn nến một cách đơn lẻ. Hãy nhớ câu thần chú này, vị trí xuất hiện của cây nến quan trọng hơn chính bản thân cây nến đó. Hãy nhìn vào hai cây nến này, chúng giống hệt nhau về hình dáng, đúng không? Nhưng cây nến bên trái nằm lơ lửng ở giữa chừng, không có điểm tựa, nó thường là một tín hiệu giả. Còn cây nến bên phải, nó xuất hiện ngay tại một vùng hỗ trợ hoặc kháng cự quan trọng. Đây mới là nơi cá mập để lại dấu vết thực sự. Ở đây, cây nến mới có giá trị để bạn vào lệnh. Trong trading chuyên nghiệp, chúng ta gọi đó là sự hợp lưu. Một cây nến rút chân hay chúng ta còn gọi là pin bar, đẹp đến đâu đi chăng nữa, nếu nó xuất hiện lơ lửng ở giữa xu hướng, đó thường chỉ là tín hiệu nhiễu. Nhưng nếu nó xuất hiện ngay tại vùng K-level là vùng giá quan trọng, nơi mà phe đối diện đang đặt bẫy chờ sẵn,
thì đó chính là lúc thị trường đang ra hiệu cho bạn rằng cuộc chơi đã thay đổi. Đừng chỉ nhìn vào hình dáng gây nến, hãy nhìn vào vị trí mà nó đang đứng trên bản đồ giá. Tổng kết lại, để đọc hiểu nến Nhật trong video hôm nay, bạn chỉ cần nhớ 3 chìa khóa. Thân nến cho biết sức mạnh, dấu nến cho biết sự từ chối, và quan trọng nhất, vị trí của nến sẽ quyết định tất cả. Tất cả những gì chúng ta vừa trao đổi chính là nền tảng cốt lõi về cấu tạo và tư duy đóng nến. Hãy nhớ rằng, trước khi muốn học những chiêu thức phức tạp hơn, bạn phải hiểu rõ từng hơi thở của thị trường thông qua thân nến, dấu nến và vị trí của chúng trên biểu đồ. Trong video tiếp theo, tôi sẽ chia sẻ với bạn 3 mẫu hình nến quyền năng nhất mà mọi trader chuyên nghiệp đều phải thuộc lòng nếu muốn kiếm tiền từ thị trường. Nếu bạn thích video này, hãy cho mình xin một like, một subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những kiến thức sắp tới nhé. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.